Dịch bệnh bắt đầu. Sau khi cả khu chung cư của chúng tôi bị lây nhiễm, ban quản lý đã gửi một bộ quy tắc an toàn tại nhà. Sau 10 giờ tối, dù nghe thấy bất kỳ âm thanh kỳ lạ nào cũng đừng nhìn qua mắt mèo. Thuốc cảm lạnh chúng tôi phát là màu trắng, nếu thấy thuốc màu đỏ, vui lòng xả xuống cống ngay lập tức, đừng đưa cho bất kỳ ai xem. Khi nhận được tin nhắn này, tôi cảm thấy hơi lạ. Người gửi tin nhắn là anh Lý, quản lý khu dân cư. Ảnh đại diện của anh Lý, không biết từ khi nào đã đổi thành một con mắt. Con mắt đó gần như chiếm trọn khung ảnh đại diện. Trông có phần rùng rợn. Nhóm cư dân nhanh chóng có người đặt câu hỏi, nhưng rồi nhanh chóng bị cấm chat. Nhân viên sẽ phát thống nhất các gói thực phẩm. Nếu trong gói thực phẩm có thịt không rõ nguồn gốc, vui lòng không ăn nó. Khi ở nhà, hãy chú ý đến trạng thái tinh thần của gia đình. Nếu người nhà có hành vi đi ngược hoặc cười không ngừng bất thường, vui lòng gọi cho nhân viên. Sau 10 giờ tối, dù nghe thấy bất kỳ âm thanh kỳ lạ nào cũng đừng nhìn qua mắt mèo. Thuốc cảm cúm chúng tôi phát là màu trắng, nếu thấy thuốc màu đỏ, vui lòng xả xuống cống ngay lập tức. Nhân viên của chúng tôi sẽ gõ cửa 3 lần. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa thứ tư, xin đừng mở cửa, đừng trả lời điện thoại bàn. Khẩu trang N95 do nhân viên phát là màu trắng. Nếu xuất hiện khẩu trang màu đỏ, vui lòng vứt nó đi ngay lập tức. TV có tổng cộng 43 kênh. Nếu bạn thấy người nhà đang xem kênh thứ 44, hãy lập tức rút dây nguồn. Nếu đã rút nguồn mà TV vẫn tiếp tục phát, hãy làm mọi cách để phá hủy TV. Vui lòng kiểm tra cẩn thận số lượng người nhà trong gia đình. Nếu phát hiện số lượng người nhà không đúng, hãy lập tức đến cửa sổ trong phòng và mở hết tất cả các cửa sổ. Nếu người nhà bắt đầu mặc quần áo màu đỏ mà bạn chưa từng thấy, hãy trốn vào phòng ngay lập tức. Nếu người nhà có dấu hiệu khó thở, hãy để họ ở một mình trong phòng, khóa cửa và không mở cửa cho họ. Bộ quy tắc an toàn tại nhà này thực sự có phần kỳ lạ. Đúng lúc này, ngoài cửa vang lên tiếng gõ dồn dập. Tôi nhìn qua mắt mèo. Người đứng ngoài cửa là chị Vương, hàng xóm bên cạnh. Chị Vương dường như cảm thấy tôi đứng sau cánh cửa. Khuôn mặt lập tức lại gần, mắt chị gần như dán chặt vào mắt mèo. Bảo Vi, nhà em còn thuốc cảm không? Anh Vương không biết sao lại bị sốt rồi. Cho chị một viên là được. Giọng chị Vương có chút khàn khàn, cùng với một cơn ho dữ dội. Đừng mở cửa cho bất kỳ hàng xóm nào. Mặc dù tôi nghi ngờ quy tắc này, nhưng trong nhà cũng không còn thuốc cảm nữa. Chị Vương, xin lỗi, nhà em cũng hết thuốc cảm rồi. Tôi vô thức từ chối. Qua mắt mèo, mắt chị Vương đột nhiên mở to hết cỡ. Tôi thậm chí có thể nhìn thấy những mạch máu đỏ tươi chằng chịt trong mắt chị ấy. Thôi, chị đi hỏi người khác vậy. Anh ấy sốt mấy ngày rồi, bệnh nặng lắm. Chị Vương quay lưng, bước đi cứng nhắc tiến về phía trước. Trực giác nói với tôi, tình trạng của chị Vương có vẻ không ổn lắm. Ngay lúc này, giọng mẹ tôi vang lên từ phía sau. Đợi đã, đừng đi, nhà tôi có thuốc cảm. Chiều nay tôi vừa mua một ít, nên con gái tôi không biết. Tôi thấy chị Vương dừng bước. Cơ thể chị ấy, với tốc độ cực kỳ chậm chạp, dần quay lại. Tôi có thể thấy rõ nụ cười trên môi chị Vương. Mẹ, không được mở cửa. Tôi hạ giọng, nói với vẻ đầy sợ hãi. Mẹ tôi nhìn tôi lạ lùng. Đúng rồi, mẹ không ở trong nhóm cư dân, cho nên không nhìn thấy những quy tắc đó. Cô Vương bình thường đối xử với chúng ta rất tốt. Lần trước cô ấy từ quê lên, còn mang rau nhà trồng cho chúng ta. Chỉ là một gói thuốc cảm thôi, sao con lại nhỏ nhen thế? Trong thời kỳ dịch bệnh, điều quan trọng nhất là giúp đỡ lẫn nhau. Mẹ tôi thì thầm. Tôi nắm chặt tay mẹ không cho bà mở cửa. Đột nhiên cửa phát ra một tiếng động lớn. Qua mắt mèo, chị Vương mặt không cảm xúc nhìn tôi chằm chằm, đầu đập vào cửa hết lần này đến lần khác. Trán chị ấy nhanh chóng rách toạc. Nhưng chị Vương dường như không thấy đau. Mở cửa, đưa thuốc cho tôi. Mở cửa, đưa thuốc cho tôi. Cuối cùng, ngay cả mẹ tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Bảo Vi, con nói xem cô gái này có điên không? Tôi cau mày. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi nghe thấy tiếng cửa nhà hàng xóm bên phải mở ra. Chuyện gì vậy? Đêm khuya có để người ta nghỉ ngơi không? Hàng xóm kế bên là một chàng trai trẻ mới chuyển đến. Tôi thấy chị Vương ngừng động tác đập cửa. Mắt chị ấy chậm rãi chuyển về hướng âm thanh truyền đến. Sau đó, bóng dáng chị Vương biến mất khỏi mắt mèo. Này, cô làm gì vậy? Tôi nghe thấy tiếng người thanh niên chất vấn. Khoảnh khắc tiếp theo, một tiếng hét chói tai phát ra từ bên cạnh. Mẹ hoảng sợ nắm lấy tay tôi, vô cùng căng thẳng. Tất nhiên, tôi cũng vậy. Tiếp theo là sự im lặng. Qua mắt mèo, tôi không thấy được chuyện đang xảy ra bên cạnh. Khoảng vài phút nữa, bóng dáng của chị Vương lại xuất hiện trong mắt mèo. Tay chị ấy dường như đang kéo thứ gì đó, nghe có vẻ rất nặng nề. Là chàng trai trẻ nhà bên. Tôi bịt miệng lại, tim đập mạnh, nhìn chằm chằm vào hành lang. Tiếng quần áo cọ sát trên sàn vang lên, có một vệt kéo dài rõ ràng. Dường như nhận ra điều gì đó, khi đi ngang qua cửa nhà tôi, chị Vương lại dừng bước. Tôi nhanh chóng ngồi xổm xuống, lưng ướt đẫm mồ hôi lạnh vì căng thẳng. Tiếng bước chân bên ngoài càng ngày càng nhỏ. Chị Vương có lẽ đã đi xa. Vẻ mặt mẹ tôi cũng đầy sợ hãi. Bảo Vi, chị Vương này là sao vậy? Tôi không trả lời, mà trực tiếp đưa mẹ xem quy tắc trong nhóm cư dân. Những chuyện kỳ dị vượt ngoài lý trí này đang lặng lẽ xảy ra. Đột nhiên mẹ tôi nắm lấy tay tôi. Tay mẹ run rẩy. Con nghe xem, âm thanh gì vậy? Tôi cũng nghe thấy. Từ hành lang vang lên một tiếng nhai rất nhỏ.
giống như có ai đó đang nhai từng miếng nhỏ, như thể đang ăn thứ gì đó. Tôi nuốt nước bọt một cách khó khăn. Một ý nghĩ khủng khiếp chợt xuất hiện trong lòng tôi. Không thể nào, không đâu. Chị Vương sao có thể ăn thứ đó được? Đột nhiên tiếng bước chân nặng nề lại vang lên. Bùm! Cửa bị đập phát ra tiếng động rất lớn. Bóng dáng chị Vương lại xuất hiện ngoài mắt mèo. Dường như chị ấy đang cầm thứ gì đó trong tay, liên tục đập vào cửa. Bảo Vi, chị thấy em rồi, chị không lấy thuốc không đâu. Em xem, chị mang đồ đổi đây này. Khóe miệng của chị Vương nhếch lên một cách kỳ lạ. Có một số vết bẩn dính trên miệng. Mặt tôi đã tái nhợt đến cực điểm. Vì thứ mà chị Vương gọi là đồ đổi chính là chàng trai trẻ mà chị ấy kéo theo. Vẻ mặt của tôi đóng băng trong khoảnh khắc sợ hãi nhất. Mẹ tôi hoảng sợ lấy điện thoại báo cảnh sát. Bảo Vi, cảnh sát nói với mẹ họ sẽ đến đây sớm thôi. Đừng sợ. Mặt mẹ tôi trắng bệch như tờ giấy, nhưng miệng lại không ngừng an ủi tôi. Tiếng đập cửa ngoài kia càng lúc càng mạnh. Đột nhiên giọng anh Vương vang lên. Vợ ơi, em mượn được thuốc chưa? Ở ngoài làm gì mà ồn thế? Tiếng lớn như vậy. Đầu của chị Vương nhanh chóng xoay về phía âm thanh, phát ra tiếng rắc rắc. Tìm thấy thuốc rồi. Hi hi, đưa anh đây. Chị Vương nói ngắt quãng. Tiếng bước chân cuối cùng biến mất ở nhà bên. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng đồng thời lại lo lắng cho sự an toàn của anh Vương. Ngay lúc này, điện thoại mẹ tôi reo lên. Mẹ nghe máy, nói vài câu, vẻ mặt nhanh chóng trở nên khó tin. Sao có thể chứ, đồng chí cảnh sát, các anh có nhầm không? Mẹ tôi lo lắng nhấn nút loa ngoài, nên tôi nghe rõ ràng. Cảnh sát trong điện thoại nói với giọng bực bội. Tôi nói này cô, đừng đùa với chúng tôi thế. Chúng tôi đã đến nhà cô, hỏi cô chuyện gì xảy ra, mấy người cứ đứng đó cười với chúng tôi, cười còn kỳ quái nữa. Thôi, lần sau đừng làm thế nhé. Tôi và mẹ tôi nhìn nhau, thấy rõ nỗi sợ hãi sâu sắc trong mắt nhau. Tôi nhận ra rằng nơi tôi đang ở e rằng không còn là thế giới thực nữa. Cả khu chung cư của chúng tôi đã bị cô lập trong một không gian khác. Lúc này ngoài cửa lại vang lên tiếng gõ. Xin chào, chúng tôi đến phát gói thực phẩm. Mở cửa một chút nhé. Một người mặc đồng phục trắng đứng ngoài cửa. Khi mẹ tôi định mở cửa, tôi nghiêm mặt lắc đầu với mẹ, bởi vì vừa rồi người đó gõ cửa đến 4 lần. Nhân viên của chúng tôi sẽ gõ cửa 3 lần. Nếu bạn nghe thấy tiếng gõ cửa thứ tư, xin đừng mở cửa. Mẹ không thể mở cửa. Tiếng gõ cửa không đúng, có 4 lần rồi. Tôi hạ giọng nói. Xin chào, xin vui lòng mở cửa và lấy túi thức ăn. Nhân viên bên ngoài, giọng điệu dần trở nên thiếu kiên nhẫn, nhưng tôi kiên quyết không mở cửa. Mở cửa nhanh lên. Lúc này, lệnh cấm chat trong nhóm cư dân được gỡ. Cư dân 304. Tôi nói này, nhân viên của các anh sao vậy? Tôi mở cửa rồi mà anh ta không nói gì, cứ nhìn tôi cười. Gói thực phẩm trên tay cũng không đưa tôi. 304 hốt hoảng. Khoan đã, trời ơi, trong gói thực phẩm này sao lại là... Giọng nói đột nhiên bị gián đoạn sau một tiếng hét. Cư dân 3504, này, sao thế, anh ổn chứ? Cư dân 4104, làm tôi sợ chết khiếp, nói gì đi chứ? Cư dân 304. Xin lỗi mọi người, tôi vừa thấy một con côn trùng, giờ không sao rồi. Sau khi tôi nghe xong giọng nói này, tôi lại có một cảm giác rất bất an. So với giọng nói trước đó, giọng điệu đoạn này cứng nhắc lạ thường, giống như người không có sức sống đang nói. Tôi sợ hãi chạy ra ban công. Từ góc độ của tôi, vừa hay có thể thấy tình hình nhà 304 đối diện. Tôi thấy nam chủ nhà 304 cúi đầu, đứng trong phòng khách. Dưới chân anh ta là một túi nhựa trắng, chắc là túi thực phẩm. Tôi mở to mắt. Khoan đã, khi tôi nhìn rõ thứ đó, chân tôi mềm nhũn, suýt nữa không đứng vững. Giây tiếp theo, người đàn ông dường như nhận ra điều gì đó, đột nhiên quay đầu nhìn chằm chằm về phía tôi. Anh ta bước nhanh đến cửa kính ban công, cả khuôn mặt áp sát lên kính, nhìn tôi không chớp mắt. Bị bạn phát hiện rồi. Tôi đầy mồ hôi, nhanh chóng chạy vào trong nhà. Mẹ tôi thấy mặt tôi trắng bệch. Bảo Vi, con thấy gì vậy? Tôi hít một hơi thật sâu, lắc đầu đi về phía cửa. Qua mắt mèo, đã không còn thấy bóng dáng của nhân viên kia, chỉ có một túi thức ăn nằm lẻ loi trên mặt đất. Chờ hơn 10 phút, sau khi xác định không có động tĩnh gì, tôi cẩn thận mở hé cửa một khe nhỏ. Một cơn gió lạnh ẩm ướt chạy dọc theo khe cửa, thổi vào. Bóng đèn điện ở hành lang phát ra âm thanh sẹt sẹt. Tôi nhanh chóng mang túi thức ăn vào. Ngay khi tôi chuẩn bị đóng cửa, một bàn tay khô gầy bất ngờ thò vào. Tôi giật mình. Là anh Vương, anh ấy thở hổn hển, mắt mở to, run rẩy nắm chặt tay tôi. Bảo Vi, sao anh thấy đầu nhẹ bẫng? Không đúng, đau đầu quá, trên người cũng đau lắm, uống thuốc cũng không đỡ. Cả người tôi lạnh toát. Chỗ tay bị anh Vương nắm chặt tỏa ra một luồng lạnh lẽo âm u. Anh Vương thò vào một nửa cái đầu. Đau đầu quá. Anh Vương đưa tay sờ đầu mình. Tôi nhớ ra rồi, vợ tôi cho tôi ăn thứ gì đó kỳ lạ. Cô ấy nói đó là thuốc cảm, nhưng đó không phải thuốc. Sao lúc đó tôi không nhận ra? Tôi tưởng đó thực sự là thuốc cảm, tôi cứ thế mà ăn. Kết quả là vợ tôi nói cô ấy đói, nên tôi đã nấu mì, nhưng cô ấy vẫn bảo đói, cứ nhìn tôi chằm chằm. Mẹ tôi thấy anh Vương thế này, đã sớm sợ đến đứng mức không vững, ngã cái bịch ngồi xuống đất.
Cổ họng tôi nghẹn lại, mở miệng nhưng không nói được gì. Anh Vương, em đói. Giọng nói khàn khàn của chị Vương phát ra từ bên cạnh. Anh Vương toàn thân run rẩy, nhìn tôi một cái, cuối cùng buông tay tôi ra và đi về nhà mình. Sau đó hoàn toàn biến mất trong tầm mắt của tôi. Tôi mở lòng bàn tay, thấy trong đó có một bầu giấy. Sau khi đóng cửa, tôi mở tờ giấy này ra. Trên giấy viết, em nhớ ra chưa? Đây không phải lần đầu em trải qua chuyện này. Tôi nhớ ra rồi. Em từng nói với tôi, nếu tôi nhớ ra, nhất định phải đến nhắc em, xem quyển nhật ký trong phòng. Và cẩn thận. Nhưng chữ sau trên mẩu giấy đã bị vết bẩn làm mờ hoàn toàn. Tôi bối rối cầm tờ giấy trong lòng bàn tay. Lời trên giấy có ý gì? Đây không phải lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này. Còn cuốn nhật ký trong phòng thì sao? Tôi chưa bao giờ có thói quen viết nhật ký. Anh Vương nhớ ra điều gì? Hàng loạt câu hỏi bùng nổ trong đầu tôi. Bỗng mẹ cắt ngang luồng suy nghĩ của tôi. Bảo Vi, cậu Vương kia sao lại biến thành như vậy? Mẹ, chúng ta bây giờ e rằng không còn ở thế giới thực, nên mọi chuyện đều có thể xảy ra. Tôi nghiêm túc nói. Không tuân thủ quy tắc sẽ rất đáng sợ. Mẹ tôi từng là y tá, đã quen với cảnh này rồi, cũng nhanh chóng bình tĩnh lại. Chúng tôi mở túi thực phẩm ra. Bên trong có 2 túi rau, 2 túi thịt có nhãn thịt bò. Ngoài ra còn có một túi thịt không có nhãn. Nhân viên sẽ phát thống nhất các gói thực phẩm. Nếu trong gói thực phẩm có thịt không rõ nguồn gốc, vui lòng không ăn. Túi thịt này tỏa ra mùi thơm kỳ lạ. Thịt thơm quá, chắc là ngon lắm. Đột nhiên ánh mắt mẹ tôi nhìn túi thịt trên tay tôi một cách kỳ lạ. Tôi thấy ánh mắt mẹ không ổn, vội vàng ném túi thịt vào thùng rác. Anh Lý lại đăng một bộ quy tắc mới trong nhóm cư dân. Quy tắc ban đêm, chúng trốn trong bóng tối. Trước 10 giờ tối, hãy gói rác trong thùng rác, đặt trước cửa. Nhân viên của chúng tôi sẽ đến thu gom. Nếu hàng xóm của bạn trở nên kỳ lạ và sắp tấn công bạn, vui lòng đeo khẩu trang vào ngay lập tức. Trước khi ngủ, hãy khử trùng. Cồn khử trùng là trong suốt. Nếu thấy cồn chuyển thành màu đỏ, hãy ngừng sử dụng ngay. Đừng nói chuyện với nhân viên mặc đồng phục đỏ. Trước khi ngủ, hãy đóng cửa sổ và kéo rèm ra. Nhất định phải kéo rèm ra. Hãy giữ phòng sạch sẽ. Chúng thích môi trường bừa bộn. Trong tủ quần áo không có người, sẽ không có tiếng ho. Nếu bạn nghe thấy, hãy lập tức trốn dưới gầm giường. Không được ngủ dưới gầm giường. Dưới gầm giường không có mắt. Nửa đêm nghe thấy tiếng nước nhỏ trong toilet, hãy lập tức rời khỏi phòng. Đi vệ sinh không được bật đèn. Cư dân 305. Này, tôi muốn hỏi mọi người, trong gói thực phẩm của mọi người có phải có một túi có mùi rất thơm không? Nhưng không biết là thịt gì. Quy tắc nói không được ăn thịt không rõ nguồn gốc. Nhưng mẹ chồng tôi bị ốm, cứ nằng nặc đòi tôi nấu thịt đó. Tôi không thuyết phục được nên đã đồng ý. Chắc không sao đâu nhỉ. Thấy tin nhắn này, tim tôi trùng xuống. Xong rồi, 305 đã vi phạm quy tắc. Trong nhóm, có người khuyên đừng cho mẹ chồng ăn, nhưng vẫn có người không để tâm. Tôi cho mẹ chồng ăn rồi. Bà ấy trở nên rất kỳ lạ. Không đúng, thứ bà ấy ăn không phải thịt. Đó là... cứu tôi với. Một tiếng nhai rợn người vang lên. Tôi sợ đến suýt làm rơi điện thoại. Cư dân 306. 305 có chuyện rồi ạ? Nhà bên cứ vang lên tiếng hét. Khoan đã, người ở 305 và 304 đột nhiên xuất hiện trước cửa nhà tôi, bảo tôi mở cửa. Trông họ có vẻ ổn. 305 nói vừa rồi mình không cẩn thận bị ngã, nhưng tôi vẫn cảm thấy có chút không đúng. Tôi biết họ không ổn ở đâu rồi. Tôi cũng biết tại sao không được để hàng xóm vào. Đầu họ bị xoay ngược ra sau. Tiểu Kiệt, không được mở cửa. Ngay sau đó, tôi nghe thấy tiếng kẹt. Là tiếng mở cửa, rồi một tiếng hét ngắn ngủi. Giọng nói đột ngột dừng lại. Tin nhắn trong nhóm nhanh chóng tăng đột biến. Có hơn 99 thông báo mới. Mọi người đều lo lắng về những gì đã xảy ra với 306. Nhưng tôi biết 306 không thể trả lời được nữa. Tôi vội vàng chạy ra ban công nhìn về hướng 306. Đèn trong phòng khách 306 liên tục nhấp nháy. Tôi nín thở theo dõi. Khi đèn sáng lên, tôi thấy rõ mọi thứ trong phòng khách. Rõ ràng có rất nhiều người sắc mặt trắng bệch. Có cư dân 304 và cả cư dân 305. Ngoài ra còn có gia đình chủ nhà 306. Họ đứng đó, động tác cứng ngắc vẫy tay với tôi. Tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi biết họ không còn là họ nữa. Một cảm giác lạnh lẽo từ lòng bàn chân lan ra toàn thân. Lúc này trên đồng hồ hiển thị 21 giờ 50 phút. Tôi đóng gói xong rác rồi để ở cửa. Trước 10 giờ, hãy chắc chắn gom rác trong thùng rác và để ở trước cửa. Nhân viên của chúng tôi sẽ đến lấy rác. Tôi nhìn qua cửa sổ nhà anh Vương, bên trong tối đen như mực, không thấy gì cả. Ngay khi tôi thu lại tầm nhìn, tôi đột nhiên nghe thấy một âm thanh lạ. Bùm, bùm. Nó đến từ cửa sổ nhà anh Vương. Chị Vương không biết từ khi nào đã xuất hiện bên cửa sổ. Tay chị Vương xách đầu của anh Vương. Chị Vương trừng to mắt, đập đầu anh Vương vào kính. Tôi chết lặng tại chỗ. Chị Vương động tác cứng ngắc mở cửa sổ. Bảo Vi, sao em không cho chị thuốc cảm? Thuốc lại hết rồi. Thuốc lại hết rồi. Chị sang nhà em nhé. Chị Vương muốn bỏ ra khỏi cửa sổ. Phải làm sao đây? Cơ thể tôi đã bị nỗi sợ đè nén không thể nhúc nhích. Đột nhiên tôi nghĩ đến quy tắc đó. Nếu hàng xóm của bạn trở nên kỳ lạ và sắp tấn công bạn, vui lòng đeo khẩu trang vào ngay lập tức. Khẩu trang. Chị Vương lúc này toàn thân bò ra khỏi cửa sổ.
Thèm muốn nhìn tôi run rẩy mò mẫm lấy khẩu trang ra. Lúc này chị Vương đã cách tôi rất gần. Động tác của chị đột nhiên dừng lại, vô cùng oán hận nhìn tôi một cái, cuối cùng không cam lòng bò vào qua cửa sổ, biến mất trước mặt tôi. Tôi đã nói với mẹ tôi những gì vừa xảy ra. Mẹ tôi mặt mày tái mét, run rẩy hỏi: Vậy cô Vương, hai vợ chồng họ điên rồi sao? Sao lại như vậy? Rõ ràng trước đây vẫn khỏe mạnh mà. Tôi không nói gì cả, bởi vì ngay cả tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Đột nhiên có tiếng chuông chói tai. Điện thoại bàn trong phòng khách vang lên. Trái tim tôi thắt chặt, đừng trả lời điện thoại bàn trong phòng khách. Nhưng mẹ tôi như mất hồn, đi thẳng đến chỗ điện thoại. Tôi muốn giữ mẹ lại, nhưng bà ấy đã nhanh hơn tôi. Tôi vội rút dây điện thoại ra. Không ngờ, điện thoại vẫn tiếp tục phát ra tiếng chuông chói tai. Tôi hoảng sợ, thấy mẹ sắp nhấc máy. Tôi dùng sức cầm lấy điện thoại đập xuống đất. Tiếng chuông dừng lại. Mẹ tôi cũng như đột nhiên tỉnh lại. Chuyện gì xảy ra với mẹ vậy? Tôi thở phào nhẹ nhõm, khủng hoảng tạm thời giải quyết. Nhưng khi tôi vừa chuẩn bị về phòng, không biết khi nào lại có thêm một cánh cửa bên cạnh phòng tôi. Màu sắc của cửa rất cũ, màu đỏ đậm. Trái tim tôi đập thình thịch. Mẹ ơi, trong nhà luôn chỉ có 2 phòng, khi nào có thêm một phòng nữa rồi? Tôi đầy sợ hãi đẩy ra một khe hở. Một cánh tay khô khốc đột nhiên thò ra, đặt trên mép cửa. Giây tiếp theo, một khuôn mặt vừa quen thuộc vừa xa lạ từ từ thò ra khỏi cửa. Tim tôi đập điên cuồng không kiểm soát. Bố tôi đã chết trong một tai nạn xe 3 năm trước. Bảo Vi, bố ngủ lâu rồi. Ngủ đến bây giờ mới dậy. Bố tôi cười tê tét, đi ra. Tôi nghẹn ngào lùi lại 2 bước, sợ hãi nhìn ông, nhưng mẹ tôi lại như không có chuyện gì. Ông đói không? Tôi làm đồ ăn khuya cho ông nhé. Vui lòng kiểm tra cẩn thận số lượng người nhà trong gia đình bạn. Nếu phát hiện số lượng người nhà không đúng, mở tất cả các cửa sổ trong phòng và nhảy xuống. Quy tắc này lập tức xuất hiện trong đầu tôi. Bố tôi há miệng, miệng ông đầy tro và đất cát. Tôi hơi đói, nhưng không cần làm đồ ăn cho tôi đâu. Trước đây ăn những thứ này chả có ý nghĩa gì. Tôi hơi chán, tôi muốn ăn thứ gì đó thật tươi. Đôi mắt đen láy của bố đang nhìn tôi. Trên khuôn mặt hiền hậu lộ ra nụ cười cứng ngắc. Ông ấy chắc chắn không phải là bố tôi. Đồ tươi sao? Có chứ. Tôi vô cùng lo lắng. Làm sao có thể như vậy? Tại sao ngay cả mẹ cũng trở nên không ổn? Tôi đã vi phạm quy tắc nào? Đột nhiên, tôi nghĩ đến một chi tiết mà mình đã luôn bỏ qua. Đồng hồ treo tường nhà tôi bị hỏng mấy ngày trước rồi. Thời gian chậm hơn 10 phút so với thời gian thật. Nói cách khác, lúc đó tôi ra ngoài để rác. Đã đến 10 giờ tối rồi. Tôi đã vi phạm quy tắc, phải dọn rác trước 10 giờ và đặt ở trước cửa. Cảm xúc của tôi luôn ở trong tình trạng cực kỳ căng thẳng, khiến tôi quên mất một điểm quan trọng như vậy. Bố và mẹ đều quay đầu nhìn tôi, nhưng đang khủng bố tâm trí tôi. Phải nhảy từ cửa sổ trong phòng. Bố dường như nhận ra điều gì đó. Ông đứng trước cửa nhà tôi. Bảo Vi, con biết điều bố buồn nhất là gì không? Đó là sau khi bố bị tai nạn xe hơi, lại nhìn thấy biểu cảm của con không phải là buồn, mà là nhìn bố sợ hãi như vậy. Nước mắt không ngừng trào ra. Không đúng, tôi chưa bao giờ sợ bố, ngoại trừ bây giờ, bởi vì tôi biết rõ, bất kể ông ta nói gì, đó không phải là bố tôi. Bố tôi, ngay cả khi tôi tỏ ra sợ hãi, ông đều sẽ xoa đầu an ủi bảo tôi đừng sợ. Ánh mắt tôi trở nên kiên quyết. Ngay khoảnh khắc bố và mẹ tôi mất cảnh giác, tận dụng cơ hội đó, tôi chạy về phòng nhanh nhất có thể. Nhà tôi ở tầng 3, khoảnh khắc đẩy cửa sổ ra, tôi toát mồ hôi lạnh. Bên dưới ngoài sàn bê tông cứng, còn mấy thứ kỳ quái nữa là những nhân viên mặc đồng phục đỏ, cười một cách ma quái với tôi. Đừng nói chuyện với nhân viên mặc đồng phục đỏ. Mặc dù họ sẽ cố gắng hết sức để nói chuyện với bạn, điều này có nghĩa là người mặc đồng phục đỏ không thể tin được. Trái tim tôi trùng xuống, nhảy hay không nhảy. Lúc này bố và mẹ tôi đã đuổi theo kịp. Bố tôi nắm lấy cánh tay tôi. Bảo Vi, con muốn để bố ở đây một mình sao? Bố tôi nắm chặt tay tôi, dùng lực muốn kéo tôi lại vào phòng. Tôi cắn chặt răng, nín thở, hét to một tiếng, vội vàng nhảy xuống. Cơ thể tôi rơi vào một nơi mềm mại. Mở mắt ra lại là giường trong phòng tôi. Mẹ tôi đang ngồi bên giường tôi, lau nước mắt. Tôi hét lên và ngồi bật dậy, làm mẹ tôi sợ hãi, nhưng rồi nhanh chóng bình tĩnh lại. Bảo Vi, con tỉnh rồi, làm mẹ sợ quá. Con vừa ra ngoài vứt rác thì đã ngất xỉu trên mặt đất. Mẹ lay mãi mà con không tỉnh lại. Sau đó có một người mặc đồ đỏ, hắn nói hắn có thể giúp con tỉnh lại và hỏi mẹ có cần giúp đỡ không. Nhưng mẹ nhớ quy tắc nói rằng không được nói chuyện với người mặc đồ đỏ. Hắn thấy mẹ không nói gì, biểu cảm càng đáng sợ hơn, luôn miệng nói không có hắn giúp, con sẽ không bao giờ tỉnh dậy nữa. Mẹ rất muốn nói chuyện với hắn, nhưng vẫn cố kiềm chế. Cuối cùng hắn lấy rác và bỏ đi. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm vì mẹ đã không nói chuyện với người đó. Nếu không chắc tôi không thể tỉnh lại rồi. Trước khi đi ngủ, tôi muốn khử trùng căn phòng, nhưng lại nhìn thấy chất lỏng trong chai cồn khử trùng, không biết từ lúc nào đã chuyển sang màu đỏ.
Khử trùng trước khi đi ngủ, con khử trùng là trong suốt. Nếu bạn thấy con khử trùng chuyển sang màu đỏ, ngừng sử dụng ngay. Có vẻ như tôi không cần khử trùng nữa. Tôi bèn kiểm tra lại phòng. Các cửa sổ đã được đóng, rèm cửa đều được kéo ra. Phòng ngủ gọn gàng, sạch sẽ, mọi thứ đều ổn. Điều duy nhất khiến tôi bận tâm lúc này là quyển nhật ký mà anh Vương nhắc đến trên mẩu giấy. Từ những gì viết trên giấy, có vẻ trước đây tôi từng nói gì đó với anh Vương, nhưng tôi lại không nhớ gì cả. Có lẽ chỉ khi tìm được quyển nhật ký, tôi mới có được manh mối. Tôi tìm kiếm khắp nơi, cuối cùng cũng tìm thấy một quyển sổ ở góc phòng. Tôi mở quyển sổ ra, đồng tử bỗng nhiên co lại, bởi vì chữ viết tay của 3 câu đầu tiên của nhật ký giống hệt của tôi. Khi bạn tìm thấy cuốn nhật ký này, có nghĩa là ai đó đã nhắc nhở bạn rồi. Nếu không, ngay cả khi cuốn nhật ký này được đặt trước mặt bạn, dưới ảnh hưởng của sức mạnh đó, bạn cũng sẽ sơ suất bỏ qua. Chỉ khi tìm được nguồn gốc lây nhiễm, tất cả chuyện này mới có thể kết thúc. Ngày mùng 7 tháng 8, bệnh của tôi ngày càng nặng. Tôi bắt đầu nghe thấy giọng nói, luôn có một giọng nói lạ nói với tôi. Gần đây lệnh hạn chế được nới lỏng, dịch bệnh đột nhiên trở nên nghiêm trọng. Mẹ bận rộn làm việc để chữa bệnh cho tôi. Bà ấy làm 3 công việc liên tiếp mỗi ngày. Phần lớn thời gian tôi ngủ mê man, thời gian thức ngày càng ít. Mọi người đang điên cuồng tích trữ thuốc, nhưng chúng tôi không mua được thuốc. Giọng nói đó lại nói chuyện với tôi. Ngày mùng 9 tháng 8, tôi và mẹ đều bắt đầu bị sốt. Mẹ ơi, chúng ta xin mọi người trong khu cho một viên hạ sốt đi. Mẹ nói mẹ có thể không cần uống, nhưng mọi người đều từ chối chúng tôi. Ngày 11 tháng 8, mẹ hạ sốt, nhưng tôi vẫn sốt cao. May mà có người tốt trên mạng gửi cho tôi và mẹ một hộp thuốc hạ sốt. Khi mẹ đi lấy chuyển phát nhanh về, tâm trạng mẹ rất chán nản. Mẹ nói thuốc bị ai đó lấy mất. Tôi sốt rất nặng, ảo giác giọng nói cũng ngày càng nghiêm trọng. Tôi còn bị ảo giác, thường xuyên thấy đồ đạc biến thành màu đỏ. Ngày 12 tháng 8, mẹ tôi nghe nói thuốc giảm sốt ở hiệu thuốc có hàng, vội vàng đi mua, và thực sự đã mua được. Tôi cũng hạ sốt, nhưng mẹ lại bị xe tông gãy xương. Ngày 14 tháng 8, khi tôi nghĩ mọi thứ đều tốt hơn, đêm đó tôi lại khó thở, đau đầu kinh khủng, rồi đột nhiên không biết gì nữa. Khi tỉnh lại, tôi đã ở bệnh viện rồi. Bác sĩ nói với tôi, virus gây ra một số biến chứng cho tôi, tình hình hiện tại của tôi rất nguy hiểm, cần phẫu thuật ngay. Nhưng tôi biết, gia đình tôi không có đủ tiền để phẫu thuật cho tôi. Mẹ bảo tôi đừng lo lắng, bà ấy có cách để tôi phẫu thuật. Lạ thật, phòng bệnh sao cũng có màu đỏ. Ngày 17 tháng 8, mẹ biến mất, 3 ngày sau xuất hiện. Bà mang theo rất nhiều tiền, ca phẫu thuật của tôi thành công, nhưng mẹ trông rất tiều tụy. Tôi không biết mẹ làm cách nào để kiếm được số tiền lớn như vậy. Ngày 18 tháng 8, tôi cảm thấy mẹ trở nên rất bất thường. Mẹ hay thất thần, rồi đột nhiên quay lại nhìn tôi chằm chằm. Đêm nay, tôi nghe thấy tiếng chặt thịt trong bếp. Tôi ra ngoài lén xem một chút, nhưng lại thấy một cảnh tượng rất kinh khủng. Mẹ đang tự cắt thịt của mình. Đúng vậy, tôi không viết sai đâu. Chắc tôi điên rồi. Bệnh của tôi có phải nặng hơn rồi không? Ngày 19 tháng 8, tôi mất ngủ cả đêm. Tôi không biết làm thế nào mình trở về phòng. Cơ thể mẹ không có gì bất thường, cũng không có vết thương. Nhưng tôi nhớ rõ, đêm qua mẹ đã chặt từng miếng thịt của mình và cho vào túi. Tôi không nhớ nhầm, những gì tôi thấy đêm qua không phải là ảo giác. Mẹ lấy ra rất nhiều túi thịt từ tủ lạnh. Mẹ cười rất kỳ dị, nói sẽ mang số thịt này tặng cho người trong khu. Tôi muốn cảnh báo mọi người trong khu, nhưng đã muộn. Người đầu tiên ăn thịt là anh Lý, quản lý khu dân cư. Ngày 23 tháng 8, thế giới bên ngoài trở nên rất hỗn loạn và nguy hiểm. Mấy ngày nay tôi trốn trong phòng. Người ngoài kia chắc chắn không phải là mẹ tôi. Tôi không biết nó rốt cuộc là gì, nhưng tôi biết nó chính là nguồn gốc gây ra mọi sự lây nhiễm. Hỏng rồi, nó mở cửa bước vào. Cậu tôi. Quyển nhật ký dừng lại đột ngột tại đây. Những dòng ghi chép cuối cùng vô cùng lộn xộn và nguệch ngoạc. Tôi bối rối đóng nhật ký lại. 3 câu đầu tiên trong cuốn nhật ký này là chính tôi, nhưng chữ viết tay ở phía sau không giống của tôi. Nói cách khác, cuốn nhật ký phía sau không phải do tôi viết. Nhưng nếu tôi có thể để lại lời nhắc nhở cho chính mình trong nhật ký, điều đó chứng tỏ từ rất lâu trước đây tôi đã xem qua quyển nhật ký này rồi. Tôi lại mở mẩu giấy của anh Vương ra. Anh Vương viết trong mẩu giấy rằng đây không phải là lần đầu tiên tôi trải qua chuyện này, nhưng tôi không có ký ức gì cả. Và những chữ cuối cùng bị máu làm mờ trên mẩu giấy. Cẩn thận, liệu có phải là cẩn thận với mẹ? Trong lòng tôi có một cảm giác rất bất an. Đầu tôi đau nhức, như thể có một ký ức rất quan trọng đã bị tôi bỏ qua. Không biết từ lúc nào tôi đã ngủ thiếp đi. Tôi tỉnh giấc vì quá lạnh. Căn phòng tối đen, tấm rèm vốn được kéo ra, không biết từ lúc nào đã bị kéo lại. Trước khi đi ngủ, hãy đóng cửa sổ và kéo rèm cửa ra, nhất định phải kéo ra. Tôi nhìn chằm chằm vào rèm cửa, muốn kéo nó ra, nhưng ngay sau đó tôi dừng lại. Vì tôi nhìn thấy, sau tấm rèm nổi lên một đường cong hình người. Có người đang trốn ở đó. Tôi nắm chặt tay, giữ hơi thở, từng bước đến gần rèm cửa. Tôi kéo rèm cửa ra. Không có ai cả. Một chiếc váy màu đỏ đặt trên mặt đất. Nhật ký nói rằng nó rất thích màu đỏ. Tôi không biết nó đại diện cho điều gì, nhưng vừa rồi nó chắc chắn đã ở đây. Cửa sổ vẫn đóng chặt, nhưng trong phòng luôn có một luồng gió lạnh không rõ nguồn gốc. Tôi nhìn quanh, tìm thấy là một khe hở trong tủ quần áo. Bên trong tối om, đột nhiên từ trong tủ vang lên vài tiếng ho dữ dội. Trong tủ quần áo không có người, sẽ không có tiếng ho. Nếu bạn nghe thấy, hãy lập tức trốn dưới gầm giường. Tôi lập tức chui xuống dưới gầm giường. Dưới gầm giường rất lạnh, tay chân tôi lạnh cóng. Tôi nghe thấy tiếng kẹo kẹt từ trong tủ, trán tôi toát mồ hôi lạnh.
có gì đó đã ra khỏi tủ quần áo. Âm thanh bước đi của nó rất kỳ lạ, là tiếng thịch thịch thịch, giống như tiếng bóng đập xuống sàn. Tôi trợn mắt nhìn ra ngoài gầm giường. Sau đó, tôi thấy một đôi mắt mở to nhìn thẳng vào tôi. Đầu mẹ tôi úp ngược xuống nhìn tôi. Miệng bà từ từ nhếch lên. Tôi sợ đến chết lặng. Trong thời gian ở nhà, hãy chú ý trạng thái tinh thần của người nhà. Nếu người nhà có hành vi đi ngược hoặc cười không ngừng bất thường, vui lòng gọi cho nhân viên. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra gọi điện thoại. Trong điện thoại nhanh chóng chuyển ra giọng nói của một phụ nữ trẻ quen thuộc. Cô ấy kích động nói: Bảo Vi, giờ điều duy nhất em có thể làm là nhắm mắt lại. Dù nghe thấy âm thanh gì cũng không được mở mắt. Tôi vội vàng nhắm mắt lại. Sau một thời gian dài, tôi cảm thấy như ai đó đang gọi tên tôi. Giọng nói rất lo lắng. Bảo Vi, mau tỉnh lại đi, không được ngủ dưới gầm giường. Đó là giọng của mẹ tôi. Bà ấy nghe như sắp khóc. Tôi ngủ dưới gầm giường. Chẳng lẽ vừa rồi là tôi không cẩn thận ngủ thiếp đi nên đã vi phạm quy tắc? Bảo Vi, mẹ xin con, mau mở mắt ra. Mẹ tôi gào khóc nức nở. Tôi vừa định mở mắt, trong lòng lại nhớ tới những gì người phụ nữ kia nói trên điện thoại. Cho dù nghe thấy tiếng gì cũng đừng mở mắt. Đừng mở mắt. Nhưng nếu bây giờ tôi ngủ thì sao? Đầu tôi đau nhức vì rối bời, cho đến khi giọng nói dần dần thay đổi. Tôi từ đầu đến cuối đều không dám mở mắt. Cũng không biết đã qua bao lâu, giọng mẹ biến mất. Có sự im lặng xung quanh. Nửa tiếng nữa trôi qua. Sau khi tôi chắc chắn không có bất kỳ chuyển động nào, tôi mở mắt ra. Mẹ tôi không còn ở đó. Cửa tủ quần áo cũng đóng lại. Tôi bò ra khỏi gầm giường, trở lại giường. Nhưng trong đầu tôi cứ nghĩ, người phụ nữ trong điện thoại kia, giọng của cô ấy có một sự thân thuộc kỳ lạ. Tôi chắc chắn đã nghe thấy đâu đó, thậm chí không chỉ một lần. Nhân viên này biết tên tôi. Cô ấy là ai? Tôi nghĩ mãi. Không biết từ lúc nào mình đã ngủ thiếp đi. Khi tôi tỉnh lại, đã là ban ngày rồi. Mặt trời chói chang chiếu ánh sáng lên mặt tôi. Loa phát thanh trong khu liên tục lặp lại một câu: mời tất cả cư dân đến văn phòng quản lý nhận thuốc cảm. Tôi trèo xuống giường, đến nhà vệ sinh rửa mặt một chút. Trong gương, tôi trông tiều tụy hơn trước rất nhiều. Kỳ lạ, rõ ràng tôi phải là học sinh cấp 3 mới đúng. Sao trông lại tiều tụy thế này? Tôi vỗ vỗ đầu, bước ra khỏi phòng. Trong bếp, mẹ đang nấu cháo. Thấy tôi ra, bà mỉm cười nói với tôi mẹ dùng thịt bò trong gói thực phẩm hôm qua, nấu một nồi cháo thịt bò, sắp xong rồi. Khi đi ngang qua thùng rác, khóe mắt tôi lướt qua túi gói rỗng vứt trong đó. Trên túi không có nhãn. Tôi sửng sốt. Tôi nhớ túi không nhãn này tối qua đã bị tôi vứt đi rồi, trừ khi trong khoảng thời gian tôi ngất đi sau khi mở cửa. Mẹ tôi đã nhặt túi thịt đó về. Tôi nhìn chằm chằm vào lưng của mẹ, nhịp tim dần tăng lên. Từ nồi bay ra một mùi hương kỳ lạ. Bụng tôi cảm thấy đói cồn cào. Mẹ tôi rất cẩn thận, đem đến 2 bát đầy cháo. Trên đó có mấy miếng thịt vụn màu đỏ. Mẹ, cháo này nấu bằng thịt bò à? Tôi nhìn thẳng vào mắt bà và hỏi. Mẹ tôi cười. Không phải thịt bò thì là gì? Tôi chưa kịp ngăn mẹ lại, bà đã ngốn ăn từng miếng lớn, giống như hoàn toàn không cảm thấy nóng. Lúc này tôi nhớ lại nội dung nhật ký. Mẹ trong nhật ký lấy thịt của mình chia cho hàng xóm. Thịt không có nhãn mác đó, liệu có phải tôi đã hoàn toàn mất cảm giác thèm ăn? Bây giờ tôi có 2 suy đoán. Một là mẹ tối qua không kiềm chế được cơn thèm thịt, đã lén nhặt túi thịt về. Hai là mẹ cố ý làm vậy. Sao không ăn đi? Mẹ ngẩng đầu nhìn tôi, môi bà dính một vòng chất nhầy. Tôi đột nhiên cảm thấy dạ dày nôn nao. Con không đói, con đi lấy thuốc cảm đây. Tôi vội vàng lao ra ngoài. Trước khi ra ngoài, ánh mắt mẹ vẫn dán chặt vào tôi. Khẩu trang trắng này, khi đi trong khu chung cư, tôi thấy vài người đeo khẩu trang đỏ. Khẩu trang N95 do nhân viên phát là màu trắng. Nếu xuất hiện khẩu trang màu đỏ, vui lòng vứt nó đi ngay lập tức. Những người đeo khẩu trang màu đỏ trông không có gì khác biệt. Tôi đến văn phòng quản lý. Ở đây có rất nhiều người. Đứng trước mặt tôi là chủ nhà 304 ở đối diện. Nghĩ đến cảnh hôm qua mình nhìn thấy trên ban công, tôi vô thức lùi lại 2 bước. Người đàn ông quay đầu. Hắn đeo khẩu trang màu đỏ trên mặt. Hắn nhìn tôi một cái, quay đầu lại không để ý đến tôi nữa. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Khoảng hơn 10 phút, đến lượt tôi. Nhân viên đưa cho tôi một hộp thuốc cảm. Khi anh ấy ngẩng đầu lên, tôi đã bị sốc. Đó là anh Vương, nhưng tối qua tôi rõ ràng thấy anh ấy đã chết. Anh Vương. Cô gái nhỏ, gọi tôi là Lão Vương đi, mọi người đều gọi tôi thế. Tối qua anh không phải. Anh làm nhân viên quản lý từ khi nào vậy? Anh Vương ngạc nhiên nhìn tôi. Cô gái nhỏ, tôi làm ở đây 7-8 năm rồi. Thế mẩu giấy tối qua anh đưa tôi, Mẩu giấy gì? anh Vương nghi hoặc nhìn tôi. Không có gì, tôi cầm hộp thuốc cảm về nhà. Mở ra xem, bên trong có 4 viên màu trắng, 4 viên màu đỏ. Thuốc cảm lạnh chúng tôi phát là màu trắng. Nếu thấy thuốc màu đỏ, hãy lập tức đổ xuống cống. Tôi lấy ra 4 viên thuốc cảm màu đỏ, đổ xuống cống. Hôm nay là ngày thứ 4 tôi bị sốt, con sốt gần như đã giảm rồi. Mẹ cũng đo nhiệt độ đi. Lúc này mẹ tôi không trả lời tôi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn, cũng chẳng quan tâm nhiều, lao vào nhà vệ sinh. Tôi thấy mẹ đang cúi người bên bồn cầu, cho đến khi mò được một viên thuốc đỏ. Tôi không kịp ngăn mẹ, chỉ có thể trơ mắt nhìn bà nhét viên thuốc vào miệng. Mẹ bị nhiễm rồi.
Tôi trốn vào phòng, khóa cửa lại, ngồi trên mặt đất thở hổn hển. Ngoài cửa vang lên tiếng gõ, lúc đầu rất nhẹ, sau đó thì rất mạnh, gõ tổng cộng 4 cái. Bảo Vi, mở cửa ra. Giọng mẹ tôi ban đầu còn bình thường, sau đó trở nên the thé bất thường. Mở cửa, mở cửa. Đầu tôi đau từng cơn. Cửa bị đập rung lắc dữ dội. Không chịu được bao lâu nữa, chỉ có tiêu diệt nguồn lây nhiễm, tất cả chuyện này mới có thể kết thúc. Ngày 17 tháng 8, mẹ biến mất, 3 ngày sau xuất hiện. Mẹ mang theo rất nhiều tiền, ca phẫu thuật của tôi đã thành công, nhưng mẹ lại trông rất tiều tụy. Tôi không biết mẹ đã làm gì trong 3 ngày qua để có thể kiếm được một khoản tiền lớn như vậy. Lời trong nhật ký lại hiện lên trong đầu tôi. Mẹ có phải là nguồn lây nhiễm không? Nhưng người viết nhật ký không thể nào nói thế. Một tiếng nổ lớn, cửa bị đập thủng một lỗ to đùng, mặt mẹ tôi thò ra từ đó. Bà cười rất to. Con phải uống thuốc rồi, viên thuốc cả màu đỏ. Tôi toát mồ hôi lạnh, lùi lại phía sau, run rẩy lấy tay bấm điện thoại gọi cho số đó. Điện thoại nhanh chóng được kết nối. Bảo Vi, khoảnh khắc cuối cùng rồi. Liệu có thể khiến câu chuyện kinh dị này biến mất? Tất cả phụ thuộc vào em. Mau nhớ ra đi. Cuộc gọi đột ngột kết thúc. Đầu tôi đau dữ dội. Đột nhiên tôi ngẩng phát đầu nhìn mẹ. Mẹ đã chui nửa người vào, nhưng ký ức bị một thế lực nào đó cưỡng chế xóa bỏ. Giờ phút này hiện lên rõ ràng trong đầu tôi. Tôi không có mẹ. Tôi không phải học sinh cấp 3. Tôi là một người lớn 25 tuổi. Tôi không có mẹ. Tôi chỉ có một người bố. Nơi đây của thực không phải thế giới thực. Nhưng tôi cũng không phải người của thế giới này. Chính xác hơn, tôi được gọi là người vượt ải. Năm 3330, dịch bệnh đã được kiểm soát. Ban đầu, một thiên thạch bí ẩn rơi xuống. Nhưng ngày hôm sau, thiên thạch đó biến mất một cách kỳ lạ. Nó mang theo một loại vật chất tối cực kỳ đáng sợ, gây ra sự xuất hiện của những câu chuyện kinh dị. Thế giới bị chia thành vô số câu chuyện kinh dị. Những người bước vào thế giới kinh dị được gọi là người vượt ải. Anh Vương, không, tên thật của anh ấy là Vương Đức. Anh ấy và tôi đều là người vượt ải. Chúng tôi cùng nhau bước vào thế giới kinh dị này. Thế giới kinh dị này có độ khó cực cao và đang có xu hướng mở rộng dần. Một khi khu vực kinh dị mở rộng, sẽ có ngày càng nhiều người bình thường bị cuốn vào câu chuyện kinh dị này. Tôi và Vương Đức sau khi vào thế giới kinh dị, danh tính của tôi tự động biến thành cô nữ sinh cấp 3 Bảo Vi, còn Vương Đức trở thành anh Vương, hàng xóm của Bảo Vi. Đó chính là điều kinh khủng của thế giới kinh dị. Nó khiến mỗi người bước vào đều có một danh tính hợp lý trong đó. Nhưng đó không phải điều đáng sợ nhất của thế giới kinh dị. Điều đáng sợ nhất là khiến con người mất đi ký ức ở thế giới thực. Tôi và Vương Đức đã ở trong thế giới kinh dị này tổng cộng 5 ngày. Ngày thứ 5, chúng tôi vốn nghĩ có thể tìm ra nguồn lây nhiễm, xóa bỏ câu chuyện kinh dị này, nhưng lại phạm một sai lầm chí mạng. Sai lầm này khiến Vương Đức vĩnh viễn bị kẹt lại nơi này. Bảo Vi, em tỉnh rồi. Một người phụ nữ xinh đẹp ngồi cạnh giường tôi. Tôi ngồi dậy. Điều tốt đẹp duy nhất của thế giới kinh dị là mọi vết thương chịu trong đó, sau khi trở về thế giới thực đều có thể hồi phục. Đội trưởng Lâm, lúc đó chị làm sao liên lạc được với em qua điện thoại? Đội trưởng Lâm nở nụ cười trên mặt, nhưng ngay lập tức biến mất. Chúng ta ở thế giới kinh dị khu chung cư hạnh phúc này đã hy sinh rất nhiều thành viên người vượt ải, cũng đã hiểu rõ một số đặc điểm của thế giới này. Chị đã dùng một số đạo cụ đặc biệt để liên lạc với em. Quả nhiên, em không làm chị thất vọng. Nửa năm trước, em đã suýt mất mạng trong thế giới này. Nhưng bây giờ, câu chuyện kinh dị khu chung cư hạnh phúc đã hoàn toàn biến mất. Bảo Vi, chị chân thành cảm ơn em. Vậy câu chuyện kinh dị tiếp theo sẽ là gì? Dù đã giải quyết được một câu chuyện kinh dị, nhưng đang chờ đợi tôi là vô số quy tắc kinh dị chưa biết. Hết. Tạm không tìm chuyện quy tắc tiếp nha, sốt đau não quá.